giờ thì cũng thỉnh thoảng con sang gia đình bố chơi. 4-5 năm trước thì biết bố là cái sức khỏe, cái chân của bố đúng thật sự là đi lại rất là khó khăn. Và cái ngày cách đây 2 hay 3 năm con đang ở Hà Nội thì bạn ấy báo là bố đang phải nhập viện vì cái chân của bố bị hoại tử. Thì khi đấy thì con lại đang công tác ở trong Tây Nguyên, Sài Gòn, con không về được thăm sức khỏe bố được. Thì cho đến bây giờ đợt đấy xong là cũng về thì cũng thấy bố ở nhà rồi. Bố ở nhà mà nhìn thấy cái chân bố cũng đi lại. Và cho đến bây giờ thì hôm qua về rất là mừng. Hôm qua là cách đây cũng là năm nay, là một năm nay thì đây là lần thứ hai con lên gia đình thăm gia đình bố. Thứ nhất là cái thứ hai là về mùng 2 tháng 9 nghỉ quê Tân Hòa, Phú Bình nhà mình thôi. Thế con đến thì bình thường mọi lần trước về con cũng nghe bố nói về sữa non nhưng con không nghe sâu. Con không nghe sâu bởi vì con mãi đi chơi với bạn luôn, không nghe sâu. Thì hôm qua khi mà ngồi gia đình đi ăn cơm thì bố cũng chia sẻ về cái sữa như này. Khi mà con đi diễn ấy, thì con bị cái bệnh viêm mũi dị ứng, con uống rất là nhiều kháng sinh của viêm họng ấy. Khi mà uống nó bị nhàm quá thì con cũng ra hiệu thuốc và con hỏi cái thực phẩm nào để cho giúp tăng cường cái sức đề kháng của mình lên. Thì để dùng thì họ cũng bán thuốc cho để tăng cường sức đề kháng, nhưng mà con nghĩ là nếu mà là một loại thuốc thì chắc chắn thì nó cũng sẽ không tốt rồi. Thì hôm qua về là nghe được một cái thực phẩm chức năng như này mà nó giúp đề kháng và giúp tăng cường sức đề kháng, và đặc biệt là ví dụ con diễn sáng sớm ấy, uống một cốc vào nữa. Sáng nay là lần đầu tiên con được uống sữa này luôn, lần đầu tiên bố pha cho uống, và đến giờ này chưa ăn một cái gì mà giờ này vẫn ngồi đây mà có thể hát được luôn. Thì là nếu mà được một cái sản phẩm như thế này mà uống một cốc vào buổi sáng mà tha hồ mà không bị béo là rất là tốt. Như thế cũng là con sau hôm nay thì con cũng muốn sử dụng nó để xem sau 1 tháng hiệu quả nó như thế nào, nó có hay như lời của bố hay của các cô nói hay không. Bởi vì thực phẩm nếu nó hay thật sự, nó tốt thật sự thì nó sẽ vào cơ thể mình sẽ cảm nhận được thế ngay. Mình nói phải đi đôi với làm, thì con sẽ làm luôn một điều ấy để con xem sau 1 tháng con như thế nào, con sẽ phản hồi cho các cô các bác đó. Okay. Đấy, và khi mà vị của nó thì con uống đúng không, hơi nhạt nhạt nhưng mà cũng rất là dễ uống thôi. Con thì không thích ngọt nên là con thấy dễ uống. Đấy. Khó chịu lắm, suốt ngày con cứ 3 ngày con phải uống đè con gen một lần hay là kháng sinh một lần. Đấy, cứ phải uống thuốc suốt thôi. Xong uống dần nó chả. Con nhà lúc nào cũng đi làm, trong rồi lúc nào đi đâu có thuốc. Kể cả đi làm đồng cũng thuốc, tôi biết thuốc rồi. Đi lúc đầu lúc nào cũng thuốc con rồi. Nên là chỉ bị tim mạch này, nên là bị tim mạch cũng thiếu máu. bây giờ là đi mà bây giờ đấy là 3 năm nay phát hiện ra 3 năm nay hầu như là trong người đi lúc nào có thuốc. Cái này cải thiện được. Chính vì lý do mà thiếu máu tim thì chị mới bị cái vấn đề chị uống nhiều quá là vấn đề nó sốc, cái vấn đề mà chuyển hóa mạnh quá, nhanh quá là chị bắt đầu là chị cảm thấy mệt mỏi. Và cái sữa của mình nên rất tốt cho tim mạch, vì cái thứ nhất là nó giúp cho cái lưu thông máu, duy trì nhịp tim rất tốt ạ. Nếu mà mình uống đều đặn thì lưu thông máu lên tim, máu lên não, lưu thông rất tốt. Và cái thứ hai là duy trì nhịp tim cho mình rất tốt. Nên là chỉ nên bổ sung đều đặn, bổ sung đúng cách, đúng giấc. Tức là mình cái tim mạch thì không nên vội vàng uống quá tham quá như thế rồi. Nên hôm nay biết rồi thì tham vô cũng biết. Đấy, tức là không phải. hôm nay lấy dùng biết nhé. Rất nhiều người họ muốn khỏi bệnh anh ạ. Đi rồi em thấy nhiều bệnh nhân muốn khỏi bệnh, tức là họ uống không muốn khỏi bệnh. Hướng dẫn cho là dùng 1 muỗng rưỡi lên nhau, trên đến 2 muỗng không rưỡi. Đấy, cho nên chính vì là họ muốn nhanh khỏi bệnh nhưng không phải đây là thuốc chữa bệnh, cho mình không thể nào uống những thuốc chữa bệnh được. Đấy là uống phải đúng liều. Đây là thực phẩm bổ sung để nó giúp cho mình nó cải thiện được tất cả các chức năng, những cái gì của mình yếu kém thì nó cải thiện dần rồi thì nó sẽ chức năng nó khỏe lên thì giúp cho mình cơ thể mình khỏe mạnh. Đấy thì cái này